Xin chào tất cả các bạn, mình là Hà Sirius, admin của Bạn Có Biết Channel. Người dơi tiếng Anh đọc là Batman là một nhân vật hư cấu, một siêu anh hùng truyện tranh được tạo ra bởi họa sĩ Bob Kane và nhà văn Bill Finger. Batman xuất hiện lần đầu tiên trong Detective Comics số 27 vào tháng 5 năm 1939 và kể từ đó đã xuất hiện trong nhiều tác phẩm xuất bản của DC Comics. Nguyên gốc được đặt tên là The Batman. Anh còn được biết đến với các tên gọi như là The Caped Crusader, nghĩa là chiến binh thập tự mang áo choàng, hay The Dark Knight, nghĩa là hiệp sĩ bóng đêm, và The World's Greatest Detective, nghĩa là thám tử giỏi nhất thế giới. Danh tính bí mật của người dơi là Bruce Wayne, một tỷ phú người Mỹ, một tay chơi, một nhà công nghiệp, một nhà từ thiện và là chủ sở hữu của Wayne Enterprises. Chứng kiến cái chết của cha mẹ khi còn là một đứa trẻ, anh thề sẽ trả thù tội phạm và theo đuổi lý tưởng về công lý. Wayne rèn luyện bản thân cả về thể chất và trí tuệ. Anh mang trang phục dơi để chống tội phạm. Batman hoạt động trong thành phố Gotham, một thành phố giả tưởng dựa trên thành phố New York của Mỹ, được trợ giúp bởi các nhân vật khác nhau bao gồm cả cộng sự của anh là Robin, quản gia Alfred Pennyworth, ủy viên cảnh sát James Gordon và đôi khi là nữ anh hùng Batgirl. Kẻ thù truyền thống của Batman là Joker. Ngoài ra anh còn phải chiến đấu với một tập hợp những nhân vật phản diện khác như là Harley Quinn, Penguin, Two-Face, Poison Ivy hay Deathstroke. Không giống như hầu hết các siêu anh hùng, anh không hề có bất kỳ siêu năng lực nào mà thay vào đó sử dụng trí tuệ thiên tài, khả năng trinh thám, khoa học và công nghệ, sự giàu có, sức mạnh thể chất, kỹ năng võ thuật, tinh thần bất khuất và cái uy của vị anh hùng trong cuộc chiến chống tội phạm. Người nhện tên tiếng Anh là Spider-Man là một siêu anh hùng hư cấu trong các truyện tranh xuất bản bởi Marvel Comics. Nhân vật này được sáng tạo bởi nhà văn Stan Lee và Steve Ditko. Lần đầu xuất hiện trong Amazing Fantasy số 15 vào tháng 8 năm 1962. Người nhện có tên thật là Peter Parker. Thuở nhỏ là một đứa trẻ tuổi teen mồ côi, được dì May và dượng Ben nuôi nấng, phải đối phó với những sự thay đổi ở tuổi vị thành niên, đồng thời còn phải khoác lên người một bộ trang phục khác để chống lại tội phạm. Peter Parker là một cậu học sinh nhút nhát, được nuôi nấng bởi cô và chú giàu tình thương nhưng không có con, vậy nên họ luôn coi cậu như con đẻ. Trong một lần đi tham dự cuộc hội thảo khoa học, Peter vô tình bị cắn bởi một chú nhện nhiễm phóng xạ trong phòng thí nghiệm. Sau khi bị hôn mê, tỉnh dậy cậu thấy mình trở nên vạm vỡ và có những khả năng phi thường, đó là sở hữu sức mạnh siêu nhiên, sự nhanh nhẹn, khả năng bám dính vào hầu hết các bề mặt, phun ra tơ từ cổ tay và phản ứng với các mối nguy hiểm một cách nhanh chóng, nhờ có giác quan của loài nhện, giúp cậu chống lại kẻ thù của mình. Cậu sử dụng khả năng của mình để thực hiện những việc tốt như là giúp đỡ kẻ yếu, nhưng luôn giữ kín tung tích của mình. Nghề nghiệp của Spider-Man là một thợ chụp ảnh và còn là nhà khoa học. Spider-Man không chỉ mạnh mẽ mà còn là thiên tài về chiến thuật và khoa học. Người nhện là một trong những nhân vật siêu anh hùng phổ biến và thành công nhất về mặt thương mại. Tính đến nay đã có 7 phim về người nhện ra mắt khán giả trên toàn cầu. Về thể trạng, Batman 41 tuổi, cao 1m88, nặng 95kg. Tổng tài sản của anh lên đến 80 tỷ đô la Mỹ. Mồ côi cha mẹ từ nhỏ, có 12 bằng thạc sĩ, hiểu biết 127 loại võ thuật. Thể trạng siêu tốt đối với một người bình thường, có thể nâng tạ nặng 454kg, chân đẩy được tạ 1,13 tấn, có thể sống sót ngoài chân không trong 27 giây, là thiên tài trí tuệ và chiến thuật, là bậc thầy phá các loại bẫy. Về khả năng chịu đựng, chịu được việc bị bẻ gãy cả xương sống, cơ thể bị phân hủy hoàn toàn, bị mắc kẹt trong quả bom thời gian vẫn sống sót. Các thành tích của Batman: phá được nhiều vụ án khó nhằn mà cảnh sát phải bó tay, đã trải nghiệm việc cận kề cái chết, không cần sử dụng súng khi chiến đấu,
đã một mình đánh bại Superman và cả Justice League, là người sáng lập và là siêu anh hùng duy nhất không có sức mạnh đặc biệt nào trong Justice League. Về điểm yếu, Batman không có tác nhân gây suy giảm sức mạnh của bản thân. Tuy nhiên, anh không có siêu năng lực giống như các siêu anh hùng khác, vì thế anh cũng không có siêu sức mạnh, siêu tốc độ, siêu bền hay siêu chịu đựng. Ngoài ra, Batman có vẻ không ổn định về tinh thần do các vết thương tâm lý từ thuở nhỏ. Thông tin về thể trạng của Spider-Man. Anh 25 tuổi, cao 1m78, nặng 76kg, chỉ số thông minh 250, cũng là trẻ mồ côi. Trang phục Spider-Man trang bị bộ phận bắn tơ ở hai tay, cho phép anh ta bay lượn trong thành phố như đi dạo. Đạn tơ có thể bắn với áp lực 136kg trên 1 inch vuông. Tơ của Spider-Man tan trong 1 giờ, có thể giữ được cả tàu siêu tốc và giữ được cả thanh niên khổng lồ xanh là Hulk. Các siêu năng lực của Spider-Man: có thể bò trên bất cứ bề mặt rắn nào, có thể đẩy tạ đến 10 tấn, tốc độ chạy lên đến 320 km/h, có siêu phản xạ, siêu bền và siêu chịu đựng, cơ thể kháng hóa chất bên ngoài, có các giác quan của loài nhện, cho phép gia tăng khả năng bảo vệ ở môi trường xung quanh. Điều này cho phép anh ta bay lượn khắp New York mà không cần nhìn nơi để bắn tơ vào. Cùng với tốc độ của mình thì Spider-Man dường như là không thể bị đánh trúng. Anh ta thậm chí có thể né đạn bắn ra từ súng. Về khả năng chịu đựng, có thể chịu được một quả mìn nổ ngay trước mặt. Các thành tích của Spider-Man: từng đánh bại Hulk, là thành viên của bộ tứ siêu phàm Fantastic Four và Avengers, sáng tạo một thế võ độc nhất vô nhị là võ nhện. Với thế võ này thì Spider-Man có thể đấu tay đôi với bất cứ bậc thầy võ thuật nào, ngay cả khi bị bịt mắt. Là giáo viên của đội đột biến Hulk Summers. Có một chi tiết bên lề khá thú vị, đó là Spider-Man từng muốn tham gia Justice League, nhưng bị Batman từ chối. Ngoài ra, người nhện là người có nhiều bạn gái hơn bất cứ siêu anh hùng nào. Các điểm yếu của Spider-Man: mặc dù có nhiều năng lực vô đối nhưng Spider-Man không phải là không thể bị đánh bại. Đầu tiên là có quần áo nhện lòe loẹt nên dễ bị kẻ địch phát hiện. Khả năng chịu đựng có giới hạn. Giác quan của nhện có thể bị đánh lừa hoặc bị vô hiệu hóa bởi thuốc. Tính cách của Peter Parker có vẻ ngây thơ nên có thể bị kẻ thù lợi dụng để khai thác. Spider-Man sẽ bị yếu đi bởi thuốc trừ sâu ethanol chlorua. Những địch thủ có tốc độ ngang ngửa với Spider-Man có thể vô hiệu hóa giác quan loài nhện của anh ta. Tổng kết các yếu tố lại thì Batman có vẻ giỏi chiến thuật hơn và có nhiều vũ khí hỗ trợ hơn. Tuy nhiên Spider-Man khỏe hơn, nhanh hơn, có giác quan của nhện giúp phòng thủ siêu tốt. Khí ga và thuốc của Batman không có tác dụng lên giác quan của nhện. Võ nhện sẽ đánh bại tất cả các thế võ mà Batman biết. Vậy người chiến thắng sẽ là người nhện. Có bạn sẽ hỏi, nếu Batman không đánh bại được Spider-Man thì tại sao anh ta có thể hạ gục cả Justice League? Xin thưa, đó là vì Batman có thời gian để chuẩn bị. Những kết quả mà Batman đã đạt được thực tế cần có nhiều tuần, thậm chí là vài tháng để chuẩn bị và lên kế hoạch. Nếu các bạn cho Batman thời gian chuẩn bị cho trận đấu với Spider-Man thì có lẽ Batman có thể thắng. Tuy nhiên nếu là đấu 1-1 ngay và luôn thì Batman sẽ không có một cơ hội nào. Vậy tỷ lệ chiến thắng của Spider-Man sẽ là 100%. Bây giờ ở là ai vậy, sao bạn mặt tỉnh bào quá vậy không biết á. Giờ tụi không có cái mặt kìa. Rồi giờ đúng là một cái. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.